Trước khi đi du lịch nước ngoài, hãy kiểm tra quy định về thị thực, tiền tệ và các lưu ý nhập cảnh. Bago maglakbay sa ibang bansa, suriin ang mga regulasyon sa visa, pera, at pag-iingat sa pagpasok. Kapag naglalakbay sa Pilipinas, maraming turista ang nagtataka kung aling mga isla ang nararapat bisitahin. Ang Boracay ay sikat sa magagandang puting buhangin na dalampasigan at malinaw na tubig. Ang El Nido sa Palawan ay may ligaw na kagandahan na may mare-ingle na limestone cliff. Ang Maynila ay isang masiglang kabisera, pinaghalo ang Espanyol at modernong arkitektura. Kasama sa lutuing Pilipino ang lechon, inihaw na baboy, adobo, nilagang karne, at halo-halo, shaved ice dessert. Ang mga Pilipino ay napakapalakaibigan at karaniwang gumagamit ng Ingles, na ginagawang madali para sa mga bisita na makipag-usap at mag-explore. Khi đi du lịch Philippines, nhiều du khách tự hỏi hòn đảo nào đáng ghé thăm. Boracay nổi tiếng với những bãi biển cát trắng tuyệt đẹp và nước biển trong xanh. Đảo El Nino ở Palawan có vẻ đẹp hoang dã. Vui chơi Manila là một thủ đô sôi động của Tây Ban Nha và kiến trúc hiện đại. Ẩm thực Philippines bao gồm heo con, thịt lợn nướng, thịt kho ướp và tráng miệng đá bào hỗn hợp. Người Philippines rất thân thiện,